chào các bạn, Emi đây. Ngày hôm nay Emi sẽ quay trở lại với một chủ đề mà được rất nhiều các bạn đề xuất trong thời gian vừa rồi. Đó chính là trị mụn nội tiết. Và các bạn thì đừng nghĩ rằng là chỉ có các chị em phụ nữ thì mới bị mụn nội tiết nhá. Bởi vì là tuổi dậy thì của các anh em thì cũng rất là lồi lõm với mụn đấy. Nên là chủ đề này hoàn toàn có thể áp dụng được cho hai giới. Và trước khi bắt đầu thì các bạn biết là Emi định nói gì rồi đúng không? Đừng quên subscribe YouTube channel của Happy Skin để tham gia vào giveaway ở cuối clip nhé. Chúng mình bắt đầu thôi. Trước khi bắt đầu thì em muốn đính chính một quan niệm sai lầm mà mọi người thường nghĩ là mụn nội tiết thì chỉ dành cho nữ giới, không phải là dành cho nam giới. Nhưng thực ra thì không phải vậy đâu. Bởi vì là giống như tên gọi của nó, mụn nội tiết thì liên quan đến hormone, liên quan đến nội tiết chứ không phải là liên quan đến giới tính. Vì vậy cả nam và nữ thì đều có nguy cơ là bị mụn nội tiết. Chỉ chẳng qua là nữ giới của chúng ta thì có rất là nhiều những thời điểm mà có thể bị rối loạn hormone, ví dụ như là tuổi dậy thì này, rồi mang thai này, tiền mãn kinh này, nên sẽ là đối tượng chính mà mắc phải mụn nội tiết. Trong khi nam giới thì thường là chỉ có mụn nội tiết trong giai đoạn là dậy thì mà thôi, còn sau đó thì sẽ không bị nữa. Nếu mà sau đó mà vẫn bị mụn ý thì không phải là mụn nội tiết đâu, mà là một loại mụn khác do một nguyên nhân khác. Hiểu một cách đơn giản là khi các hormone trong cơ thể thay đổi một cách đột ngột sẽ kích thích tuyến bã nhờn hoạt động vô cùng mạnh mẽ, gây bít tắc lỗ chân lông. Và khi bị vi khuẩn P. acnes tấn công thì sẽ làm viêm sưng và các nốt mụn thì thi nhau xuất hiện hàng loạt. Để biết những nốt mụn trên mặt của mình có phải là mụn nội tiết hay không thì cần phải căn cứ vào 4 yếu tố. Yếu tố đầu tiên đó chính là thời điểm xuất hiện. Nếu mà mụn trứng cá thông thường thì có thể xuất hiện quanh năm vào bất kỳ lúc nào với nhiều nguyên nhân khác nhau và không có thời điểm cụ thể. Còn đối với cả mụn nội tiết thì thường sẽ xuất hiện vào những mốc thời gian sau. Giai đoạn dậy thì, trước những ngày đèn đỏ trong tháng, khi uống thuốc tránh thai, khi mang thai và độ tuổi tiền mãn kinh. Thứ hai đó là về vị trí xuất hiện. Mụn do nội tiết thường nằm ở vùng da dưới xương gò má, đường quai hàm hoặc là xung quanh vùng miệng. Thứ ba là hình dạng của nốt mụn. Mụn nội tiết dạng nhẹ thì khá là giống với cả mụn trứng cá hoặc là mụn đầu đen. Nhưng thông thường thì mụn nội tiết là mụn bọc có mủ nằm sâu trong lỗ chân lông, rất mẫn cảm và gây cảm giác đau nhức khi chạm vào. Tiêu chí cuối cùng đó là hãy xem phản ứng của da bạn đối với những phương pháp trị mụn mà bạn đang áp dụng. Ví dụ một nhá, nếu mà bạn sử dụng những sản phẩm bôi đặc trị nhưng mà thấy mụn không hề thuyên giảm. Ví dụ hai nhá, là nếu mà bạn ngừng hoặc tiếp tục sử dụng thuốc tránh thai nhưng mà không hề thấy mụn được cải thiện, thậm chí còn trầm trọng hơn, thì trong hai trường hợp đấy khả năng cao là bạn bị mụn do rối loạn nội tiết. Nguyên nhân cơ bản hình thành mụn nội tiết đó chính là do thay đổi hormone ở bên trong cơ thể. Các hormone liên quan đến mụn trứng cá gồm có androgen, estrogen, progesterone, insulin, yếu tố tăng trưởng giống insulin 1, CRH, hormone vỏ thượng thận, melanocortins, glucocorticoid và hormone tăng trưởng. Trong đó, androgen là hormone liên quan trực tiếp nhất vì kích thích hoạt động của tuyến bã nhờn, đồng thời thay đổi chức năng hoạt động của tế bào da, tạo điều kiện thuận lợi cho mụn phát triển. Bên trong thì do dậy thì, chu kỳ kinh nguyệt, mang thai và giai đoạn tiền mãn kinh. Trong những giai đoạn này, cụ thể là tiền mãn kinh thì hormone estrogen sẽ có xu hướng là giảm dần. Còn những giai đoạn khác, ví dụ như là dậy thì này, chu kỳ kinh nguyệt hoặc là mang thai, thì lượng estrogen cũng không ổn định, thậm chí là sẽ bị thiếu hụt do nhu cầu của cơ thể quá lớn chẳng hạn. Và dẫn đến là hàm lượng androgen sẽ tăng cao để mà bổ sung lại và cân bằng nội tiết tố ở trong cơ thể, và vô tình khiến cho là tăng tiết bã nhờn và gây ra mụn. Ngoài ra, bệnh buồng trứng đa nang cũng là một nguyên nhân gây ra mụn nội tiết. Còn về nguyên nhân bên ngoài thì chủ yếu là sẽ liên quan đến chế độ ăn uống. Nếu mà chúng ta ăn nhiều đồ ngọt này, ăn nhiều tinh bột này, cái này em đã nói rất nhiều rồi, thì sẽ làm gia tăng sản xuất insulin và kích thích là keratin, bã nhờn cũng như là giải phóng androgen. Ngoài ra, thường xuyên stress, thức khuya, uống nhiều cà phê cũng góp phần làm rối loạn hormone, dễ gây mụn. Trên thực tế mỗi người lại có thể có những nguyên nhân khác nhau dẫn đến là rối loạn hormone. Vì vậy, việc đầu tiên chúng ta cần phải làm đó là xác định xem nguyên nhân gây ra mụn nội tiết của mình là gì để có thể xử lý một cách triệt để. Ngoài ra thì như các bạn đã thấy rồi, cơ chế hình thành mụn nội tiết là từ bên trong, nên chúng ta cũng không thể nào chỉ bôi ở bên ngoài mà xử lý được, phải kết hợp cả bôi và cả uống. Quy trình chăm sóc da mụn thì Emi và An đã làm một video clip rất là chi tiết rồi, nên là các bạn có thể theo dõi ở đường link ở phía dưới. Còn ở đây thì Emi muốn nói thêm rằng là thực tế thì mụn nội tiết chủ yếu là mụn nang và mụn bọc. Vì vậy nếu mà chúng ta chỉ sử dụng những sản phẩm không kê đơn bôi ngoài da thì rất là khó để có tác dụng triệt để. Phương pháp để xử lý triệt để nhất mụn nội tiết đó chính là sử dụng những sản phẩm dạng uống kết hợp với cả việc thay đổi chế độ ăn uống và sinh hoạt cho hợp lý. Tất nhiên là những biện pháp chuyên sâu tại spa này hoặc là một chế độ chăm sóc da đúng cách ở nhà này cũng sẽ hỗ trợ rất nhiều. Cái này thì Emi sẽ nói thêm ở phần phía dưới.
Các sản phẩm uống điều trị mụn nội tiết sẽ chia ra làm hai loại, đó là kê đơn và thực phẩm chức năng. Đối với cả các thành phần tá dược ở trong thuốc kê đơn sẽ chia ra làm 4 nhóm chính, đó là nhóm ức chế androgen, nhóm tác động lên việc sản xuất androgen ở thượng thận, nhóm phong tỏa androgen ở buồng trứng và nhóm kích thích insulin. Nhóm đầu tiên ức chế androgen hay được sử dụng thì gồm có spironolactone, cái này thì nghe quen đúng không? Cái thứ hai nữa là cyproterol acetate, viết tắt là CPA, và cuối cùng đó là flutamide. Các bạn hỏi Emmy là thực ra có cần biết tên những cái tá dược này hay không? Thì Emmy nghĩ là hên xui, bởi vì nếu mà các bạn tin tưởng hoàn toàn với bác sĩ của mình ý, bác sĩ kê đơn gì chúng ta uống đấy thì cũng không sao cả. Còn nếu mà các bạn rất là muốn tìm hiểu thật kỹ này rồi kiểm tra rõ ràng này thì em nghĩ là chúng ta cũng nên quan tâm một chút xíu về những thành phần của những thuốc kê đơn. Và câu hỏi thứ hai nữa là thực ra thì có khó để mà biết được là thuốc nào thì có chứa thành phần gì hay không? Thì thực ra không khó một chút nào cả, bởi vì là cái thứ nhất là các bạn hoàn toàn có thể nhìn vào thành phần tá dược ghi ở trên bao bì của thuốc thì sẽ biết được là tên của thành phần đấy là gì và nồng độ là bao nhiêu. Và cái thứ hai nữa là có rất là nhiều những sản phẩm thì sẽ có chứa tên của cái thành phần tá dược chính đấy ở trong tên của thuốc luôn. Ví dụ nhá, có một loại thuốc có chứa spironolactone mà các bác sĩ hay kê đơn, đó chính là aldactone spironolactone, hay là flutamide thì tên thuốc cũng là flutamide luôn. Còn ví dụ như là CPA ấy, thì sẽ có một cái tên thuốc mỹ miều hơn, đó là Dian 35. Nhưng rõ ràng là nếu mà chúng ta chỉ cần nhìn vào bao bì thôi thì chúng ta biết là thành phần chính đó chính là cyproterol acetate. Ok, còn bây giờ thì sẽ đi vào chi tiết từng loại thành phần nhé. Spironolactone là một thành phần mà dùng để ức chế androgen rất là nổi tiếng, đã được sử dụng trong những sản phẩm trị mụn suốt 30 năm qua rồi. Kết quả của một nghiên cứu cho thấy trong 35 bệnh nhân bị mụn nội tiết được điều trị bằng spironolactone với liều là 100 mg mỗi ngày. Trong 3 tháng thì có 24 bệnh nhân là giảm mụn rõ rệt, chiếm tỷ lệ gần 86%. Liều lượng sử dụng spironolactone thường là từ 50 cho đến 200 mg trong mỗi ngày và thường là sẽ sử dụng sau khi ăn. Và spironolactone thì đã được chứng minh là an toàn khi sử dụng ở trên nữ giới. Còn đối với cả nam giới thì sẽ có khá là nhiều những tác dụng phụ không mong muốn đâu. Ví dụ như là bị bất lực này, rồi giảm ham muốn tình dục này. Và ngoài ra thì spironolactone cũng không được dùng trên phụ nữ đang mang thai bởi vì là có nguy cơ cao là sẽ gây ra dị tật bẩm sinh. Cyproterol acetate hay viết tắt là CPA là một trong những loại thuốc ức chế androgen được phát hiện từ sớm nhất và nghiên cứu nhiều nhất. Kết quả nghiên cứu cho thấy 188 người sử dụng cyproterol acetate ở liều 50 cho đến 100 mg mỗi ngày. Từ ngày thứ nhất cho đến ngày thứ 10 của chu kỳ kinh nguyệt thì có đến 143 người được cải thiện mụn nội tiết. Tuy nhiên có một điều mà em muốn cảnh báo tất cả các bạn, đó là tất cả những sản phẩm này, lý do tại sao phải gọi là sản phẩm kê đơn, vì chúng ta phải sử dụng theo đúng chỉ định của bác sĩ. Nếu không thì cyproterol acetate có thể gây ra một số những phản ứng phụ rất là nguy hiểm, ví dụ như là buồn nôn này, rồi đau dạ dày này, nhiễm độc gan này, tức ngực này. Flutamide là một loại thuốc được dùng để điều trị chứng rụng tóc, chứng rậm lông, ung thư tuyến tiền liệt và cả mụn trứng cá. Liều lượng dùng flutamide để trị mụn nội tiết thường dao động từ 62,5 cho đến 500 mg mỗi ngày, tùy từng tình trạng cụ thể. Tuy nhiên cũng giống như là các thuốc điều trị khác, flutamide cũng không an toàn 100%. Tuy là không nhiều, không cao nhưng mà vẫn có một nguy cơ, có những tác dụng phụ, ví dụ như là đau ngực này, rồi khó chịu ở dạ dày và giảm ham muốn tình dục. Nhóm thuốc tác động lên việc sản xuất androgen ở thượng thận thì bao gồm có nhóm corticosteroid. Một nghiên cứu thì đã chỉ ra rằng nếu sử dụng prednisone ở liều thấp là khoảng tầm 2,5 cho đến 5 mg hoặc là dexamethasone ở liều thấp, ví dụ như là 0,25 cho đến là 0,75 mg một lần trước khi đi ngủ thì sẽ giúp là chống lại việc sản xuất androgen thượng thận cũng như là ức chế việc hình thành androgen một cách hiệu quả. Tuy nhiên nếu mà sử dụng lâu dài thì sẽ gây ra tình trạng là loãng xương và tăng lượng đường ở trong máu, nên là các bác sĩ thì khuyên là không dùng quá 6 tháng. Các sản phẩm kê đơn có chứa thành phần prednisone hay là dexamethasone thì gồm có prednisolone staclan 5 mg, prednisone 5 mg của Pomexco, dexamethasone 0,5 mg của Mecapha. Trong nhóm thuốc phong tỏa androgen buồng trứng thì loại thuốc được sử dụng phổ biến nhất đó chính là thuốc tránh thai. Điều này thì chắc là không còn quá xa lạ, bởi vì thuốc tránh thai đã được coi là một biện pháp để điều trị mụn hiệu quả đối với nhiều bạn, đặc biệt là khi mà sử dụng đủ các loại sản phẩm dạng bôi, dạng uống mà không ăn thua. Quả của thuốc tránh thai trong việc điều trị mụn thì đã được khoa học chứng minh, và sở dĩ nó trị được mụn là bởi vì trong thuốc tránh thai thì chứa đồng thời cả estrogen và progesterone thì sẽ làm giảm lượng androgen ở trong cơ thể xuống, nhờ đó thì sẽ làm giảm tiết dầu và tình trạng mụn cũng sẽ được cải thiện đáng kể. Tuy
Tuy là thuốc tránh thai thì trị mụn rất là hiệu quả, nhưng mà các bạn cũng không nên lạm dụng và vẫn nên tham khảo ý kiến của bác sĩ, bởi vì là nó vẫn có những tác dụng phụ. Ví dụ như là bị rối loạn kinh nguyệt này, hoặc là bị đau đầu, giống như em ý mỗi lần uống thuốc tránh thai là sẽ bị những vấn đề như vậy, hoặc là có thể bị những vấn đề về gan thận, thậm chí là bị vấn đề về trầm cảm nữa. Nhóm thuốc cuối cùng ở trong điều trị mụn nội tiết đó chính là nhóm kích thích insulin. Thì giống như là em có nói ở bên trên thì insulin cũng là một loại hormone. Chức năng chính của bạn ấy sẽ là giúp chuyển hóa lượng đường thành năng lượng và lưu trữ ở những vị trí khác nhau ở trong cơ thể. Ngoài ra thì sẽ giúp cân bằng lượng đường ở trong máu cũng như là duy trì lượng đường trong máu này ở mức độ ổn định. Tuy nhiên nếu mà chúng ta nạp quá nhiều tinh bột này, quá nhiều đường vào thì sẽ là kích thích sản sinh rất là nhiều insulin, và từ đó thì cũng sẽ kích thích là sản sinh ra androgen ở tuyến thượng thận cũng như là ở buồng trứng, gây ra một tình trạng là tăng tiết bã nhờn và gây mụn. Việc sử dụng thuốc kích thích insulin thì sẽ bổ sung một lượng insulin vừa đủ vào trong cơ thể và làm chậm cảm giác đói ở trong dạ dày. Trong nhóm này, loại thuốc được sử dụng nhiều nhất đó chính là metformin. Dùng metformin điều trị mụn trứng cá thường là từ 500 cho đến 2.000 mg mỗi ngày và cũng không có giới hạn là phải dùng trong bao lâu. Tuy nhiên nếu sau 6 tháng mà không có kết quả thì nên ngưng sử dụng. Metformin cũng có tác dụng phụ, ví dụ như là buồn nôn, đau bụng, tiêu chảy, thiếu máu nếu sử dụng trong một thời gian dài. Vì vậy nếu mà bác sĩ kê đơn thường là sẽ kê đơn ở nồng độ thấp nhất và sau đó là sẽ tăng dần sau vài tuần. Ngoài các nhóm thành phần kể trên ra thì còn có một thành phần nữa cũng có tác dụng trong việc điều trị mụn nội tiết mà các bạn cũng rất là quen thuộc, đó chính là isotretinoin với sản phẩm được biết đến nhiều đó chính là Accutane. Đây là một dạng thức kê đơn của vitamin A. Cơ chế điều trị mụn của thành phần này đó là sẽ giúp là giảm tiết dầu này, rồi giảm kích thước của tuyến bã nhờn cũng như là sẽ tăng cường tái tạo da, tẩy tế bào chết. Thì nhờ đó cũng sẽ hỗ trợ là trị mụn nội tiết cho dù là tác dụng thì không mạnh mẽ như là spironolactone. Ngoài việc sử dụng những sản phẩm uống kê đơn theo chỉ định của bác sĩ để trị mụn nội tiết thì chúng ta hoàn toàn có thể bổ sung thêm vitamin và khoáng chất tốt cho da mụn thông qua đường ăn uống và thực phẩm chức năng. Có trong thực phẩm chức năng mà tốt cho da mụn, ví dụ như là vitamin A này, rồi zinc này, selenium cực kỳ tốt cho nam giới, hay là axit béo omega 3 ở trong dầu cá, hay là omega 6 có ở trong dầu hoa anh thảo. Thì Happy Skin đã làm video clip chi tiết để chia sẻ trước đây rồi, các bạn có thể tham khảo đường link ở phía dưới. Còn ngày hôm nay thì em sẽ nói thêm các bạn hai loại viên uống nữa cũng rất là tốt cho da mụn, đó chính là dầu hạt lanh và táo biển. Dầu hạt lanh thì có chứa nhiều omega 3, 6, 9 và cũng rất là giàu lignans. Đây là một thành phần có tên gọi là phytoestrogen, tức là estrogen từ thực vật và rất là giống như là estrogen ở trong cơ thể con người và có khả năng là chống oxy hóa cũng như là chống lại các gốc tự do. Chưa có nghiên cứu nào chứng minh dầu hạt lanh thì có tác dụng là điều trị mụn nội tiết. Tuy nhiên việc là dầu hạt lanh sẽ giúp là giảm nồng độ androgen rồi hỗ trợ điều trị hội chứng đa năng buồng trứng, là một rối loạn nội tiết rất là thường gặp ở phụ nữ trong thời kỳ sinh sản thì đã được khoa học chứng minh. Vì vậy việc bổ sung dầu hạt lanh thông qua đường ăn uống hoặc là thực phẩm chức năng thì cũng sẽ hỗ trợ là điều trị những vấn đề về nội tiết từ bên trong. Một thực phẩm chức năng nữa cũng có thể hỗ trợ trị mụn đó chính là táo biển. Mặc dù là việc sử dụng táo biển để mà điều trị mụn thì chưa được FDA chứng nhận đâu, nhưng mà thứ nhất là thành phần của táo biển thì bao gồm rất là nhiều vitamin E này, rồi vitamin B, rồi beta carotene, rồi kẽm này, đồng sắt, mangan, gamma linoleic acid thì có khả năng là chống lại gốc tự do cũng như là loại bỏ độc tố bao gồm cả những vi khuẩn gây mụn. Hơn nữa thì việc sử dụng táo biển cũng sẽ tăng trao đổi chất ở trên da và khiến cho da được tái tạo một cách tốt hơn, thì da sẽ mềm mịn đẹp hơn theo thời gian. Và một điểm nữa khi mà sử dụng táo biển em thấy là rất là nhuận tràng và vị tướng tràng tướng của chúng ta tốt thì mới loại bỏ được độc tố ra khỏi cơ thể, như vậy thì da rẻ cũng mới đẹp được. Như là phân tích ở bên trên thì mụn nội tiết chưa hẳn là do là làm sạch không đúng đâu. Bởi vì đôi khi chúng ta làm sạch cũng tốt rồi đấy, nhưng mà tăng tiết bã nhờn quá độ, quá nhiều đi vẫn gây là tích tụ bã nhờn ở trong nang lông và khiến cho là bị tắc lỗ chân lông. Nhưng dù gì thì chúng ta vẫn phải đảm bảo chuyện là sử dụng các sản phẩm làm sạch tốt và đúng cách. Ngoài ra thì sử dụng thêm ở bên ngoài một số những sản phẩm mà có khả năng kháng khuẩn, ví dụ như là sunfua này, rồi benzoyl peroxide, tea tree oil nếu mà nhẹ hơn, hoặc là BHA, salicylic acid, AHA và tất nhiên thành phần nữa đó là retinol. Tuy nhiên một khi mà mụn nội tiết đã xuất hiện thì thường là những cái mụn mà ở dưới da rồi rất là đau rồi sưng tấy, nên là nếu mà để có kết quả thật là nhanh và tốt hơn thì nên kết hợp một số những biện pháp chuyên sâu ở spa cộng kèm với cả thuốc của bác sĩ. Ví dụ như là nếu mà đến spa thì có thể có một số những biện pháp như là peel chuyên sâu để trị mụn cũng như là để làm trồi của mụn lên một cách nhanh hơn này, hoặc là có thể là tiêm tấy tinh chất trị mụn
kháng khuẩn và ở bên trong sâu ở trong da và ổ mụn ấy, hoặc là có thể kết hợp thêm với cả biện pháp là ánh sáng. Và khi mà cồi mụn thì đã trồi lên hoặc là gần trồi lên rồi thì kết hợp là lấy mụn một cách đúng và kháng khuẩn một cách đầy đủ thì có thể là hỗ trợ trị mụn một cách tốt hơn. Giống như là cũng Phong Thanh, Emmy nói ở đây ở kia rồi thì các bạn cũng có biết là sắp tới thì Happy Skin và Emmy sẽ chào đón một đứa con tinh thần tiếp theo, đó chính là Happy Skin Medical Spa. Và Emmy hy vọng rằng là sẽ được đón tiếp các bạn ở trong Happy Skin Medical Spa. Các bạn đến đấy thì các chuyên gia của Emmy cũng sẽ tư vấn và cũng sẽ điều trị cho mọi người, kết hợp với cả thuốc bôi và thuốc uống của bác sĩ nữa. Thì hy vọng là cũng sẽ có thể hỗ trợ các chị em chúng ta không phải đau đầu về những vấn đề liên quan đến mụn, liên quan đến sẹo hay là thâm nám nữa. Nên là nếu mà ai mà yêu thích và rất là muốn là ủng hộ cũng như là xử lý các vấn đề về da thì sau ngày 19 tháng 9 nhớ ghé thăm Emmy ở địa chỉ là 41/3 An Dương Vương, quận 5 nhé. Ngoài việc là chăm sóc da đúng cách này, chăm sóc da chuyên sâu tại spa này, rồi sử dụng những sản phẩm dạng bôi, dạng uống này, thực phẩm chức năng này, thì em nghĩ là có một vấn đề mà chúng ta không thể bỏ lơ được, đó chính là phải nghiêm khắc và điều chỉnh chế độ ăn uống của mình. Bởi vì là nếu không thì không thể nào xử lý hết mụn, trong đó có mụn nội tiết được. Một số những nguyên tắc sau mà em cần các bạn là phải cam kết thực hiện cho em nhé. Đầu tiên đó là phải hạn chế việc hấp thụ đường và tinh bột, bởi vì là nếu mà chúng ta hấp thụ quá nhiều những chất này sẽ dẫn đến là tăng sinh insulin và sẽ dẫn đến rối loạn hormone. Thứ hai là tăng cường ăn nhiều thực phẩm chứa axit béo omega 3, omega 6, omega 9 và thức ăn chứa nhiều chất chống oxy hóa. Thứ ba đó là phải uống nhiều nước và tránh uống những thức uống mà có nhiều caffeine và có cồn. Thứ tư là ngủ sớm, hạn chế stress, thường xuyên tập thể dục và thể thao. Và cuối cùng các bạn phải nhớ rằng là trị mụn là cả một quá trình, cả một công trình, nên là chúng ta không được nóng vội, phải kiên trì. Mụn bình thường thì đã khó rồi, mụn nội tiết thì còn lâu hơn, ít nhất là phải 3 đến 6 tháng thì mới bắt đầu thấy có hiệu quả. Vì vậy nếu mà để trị mụn nội tiết thì nhớ là phải kiên trì và bình tĩnh để đi theo một cái phương pháp đúng cách. Chớ vì nóng vội mà nhảy hết từ cách này sang cách khác, bởi vì là như vậy thì mụn nội tiết không được xử lý mà da lại trở nên nhạy cảm hơn thì lại càng khó để điều trị. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối cùng của video clip mà vừa dài vừa khô này, và hy vọng là vẫn có ích cho các bạn. Và nhớ là comment những câu hỏi của các bạn ở bên dưới cũng như là tham gia giveaway của Happy Skin nhé. Và Emmy chào đón các bạn ở Happy Skin Medical Spa. Bye bye!